Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày tận thế đến, nhiệt độ rất cao, tôi tích trữ hàng tỷ vật tư. Kết quả là những người họ hàng xấu xa muốn vào nhà cướp. Tôi trực tiếp đánh gãy chân anh ta. Ngày tận thế đến, nhiệt độ cao, tôi trùng sinh trước ngày tận thế 1 tháng. Nhớ lại kiếp trước một gia đình 4 người của tôi bị người tàn sát. Đời này, tôi nhất định phải làm cho những kẻ ác này bị trả giá. Chính từ lúc vừa nãy, tôi rốt cuộc tu tiên từ thế giới xuyên qua trở về rồi. Hơn nữa còn là trở lại 1 tháng trước ngày tận thế. Đời trước, tôi sau khi chết đã xuyên qua đến một thế giới tu tiên, trở thành một phù chú sư. Ở đó đã vẽ bùa được tận 9816 tôi đã xuyên trở lại. Càng đáng mừng hơn là còn có một không gian cũng xuyên theo tôi. Bên trong không gian có rất nhiều bùa và còn có rất nhiều tinh thạch nữa. Thật tuyệt vời. Với những đạo cụ này, đối mặt với nhiệt độ cao sắp tới, tôi sẽ không sợ hãi. Quan trọng hơn là tôi muốn những người hàng xóm ác độc kia phải trả lại cái giá gấp trăm lần. Đời trước tôi vì bảo vệ vật tư được cất giấu ở trong nhà mà bị đâm rất nhiều nhát. Vợ tôi, Kiều Kiều, bị đánh nát đầu chảy máu. Con gái, Linh Linh, bị đâm vào tường và hôn mê ngay tại chỗ. Con Vượng Tai thì bị chế biến thành món ăn. Sau khi tức giận, tôi đến siêu thị. Vì tôi là chủ một siêu thị lớn, cho nên không lo lắng không lấy được vật tư. Tôi cho tất cả nhân viên nghỉ trong vòng 1 tháng, còn trả lương 2 tháng rưỡi. Sau khi mọi người rời đi, tôi trực tiếp sử dụng kỹ năng không gian, đặt toàn bộ siêu thị trị giá hơn 20 triệu vật tư, cho tất cả vào không gian. Đúng rồi, quên nói, dung lượng trong không gian của tôi là vô hạn, và thời gian bên trong là tĩnh. Tôi không phải lo lắng về vấn đề công suất, cũng chẳng cần lo lắng về vấn đề bảo quản. Đặt mọi thứ vào không gian như thế nào, bỏ ra sẽ là như vậy. Cho dù tôi đặt một ly cà phê 105 độ vào không gian, vài năm nữa mới bỏ ra, nó cũng là 105 độ. Sau đó tôi đến nhà kho, có hàng ngàn thiết bị gia dụng được lưu trữ ở đây, có ít nhất hàng trăm máy điều hòa. Cho đến sau ngày tận thế, cả trái đất biến thành lò nướng. Muốn sống sót, mọi người chỉ có thể ở trong nhà có điều hòa. Vậy bước tiếp theo, tôi muốn cải tạo biệt thự của mình. Tôi đã ủy thác cho một công ty trang trí, biến tất cả các bức tường của biệt thự thành kim loại, và kính cửa sổ được đổi thành một chất liệu siêu dày. Nhưng nhìn từ bên ngoài, lại như một biệt thự bình thường. Điều duy nhất hơi khác một chút, đã lắp đặt hơn 10 máy điều hòa không khí bên ngoài. Ngoài ra còn có hơn 10 tấm pin mặt trời. Và tôi cũng không nhàn rỗi trong thời gian công nhân cải tạo. Hàng tồn kho khắp nơi, đặt tất cả vật tư có thể nghĩ đến vào không gian. Dù sao, không gian của tôi là vô hạn. Rất nhanh, còn 1 ngày nữa là đến ngày tận thế. Biệt thự của tôi cuối cùng đã được cải tạo xong. Tôi đã xây dựng những đá linh thạch ở xung quanh, rồi dán phủ lên chúng. Tôi muốn xem những người hàng xóm độc ác đó tấn công như thế nào. Miễn là năng lượng tạm thời không bị cạn kiệt, phù trận không thể bị phá hủy. Đêm đó tôi đặt đồng hồ báo thức. Sáng hôm sau, tôi thức dậy đúng giờ, bật tất cả điều hòa ngay lập tức. Rồi đến chỗ cửa sổ, bầu trời bỗng nhiên xuất hiện 9 mặt trời. Trong nháy mắt, nhiệt độ bên ngoài lập tức vượt quá 50 độ. Và nó vẫn đang tiếp tục tăng. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Xem tin tức đi. Chuyện lớn như vậy chắc chắn sẽ có tin tức đưa tin. Tôi giả vờ không biết. Rất nhanh sau đó chính thức công bố tin tức. Chào quý vị, bây giờ phát đi một tin tức khẩn cấp. Khoảng 9 giờ 11 phút sáng nay, mặt trời bỗng nhiên bùng nổ năng lượng khổng lồ. Điều này khiến nhiệt độ toàn cầu tăng hơn 20 độ. Các chuyên gia đang theo dõi chặt chẽ sự chuyển hướng từ mặt trời. Người ta ước tính thời tiết nhiệt độ cao sẽ tiếp tục trong vài ngày nữa. Mấy ngày nay đừng ra ngoài. Buổi tối sẽ cố gắng hết sức để đảm bảo cấp điện cho mọi người. Điện nước và gazi. Vài ngày nữa mọi thứ sẽ trở lại bình thường. Các bộ phận liên quan sẽ nghiêm khắc trấn áp những tin đồn, hành động tung tin đồn trong thời gian này. Xin cư dân và bạn bè đừng hoảng sợ, đừng ra ngoài, đừng cướp bóc vật tư, yên lặng ở nhà chờ đợi. Sau khi xem tin tức, tôi thở dài một hơi. Nếu không có bất kỳ nguồn dự trữ nào, lúc này ở nhà chờ đợi chắc chắn là đang chờ chết. Bây giờ nhiệt độ bên ngoài ước tính đã lên tới khoảng 70 độ rồi. Nếu ở trong phòng không có điều hòa, ước tính vài phút nữa cũng sẽ chết vì say nắng. Và những người bình thường muốn sống chỉ có thể đợi đến đêm. Lái xe có điều hòa ra ngoài tìm kiếm vật tư. May mà hôm nay anh bảo chúng em đừng ra ngoài. Linh Linh cũng không đi nhà trẻ, nếu không sẽ gặp rắc rối. Ai có thể nghĩ rằng một điều như vậy sẽ xảy ra. Đối mặt với Kiều Kiều, tôi giả vờ may mắn. Còn có, may mà anh lắp thêm lớp giữ nhiệt cho tường và cửa sổ. Nhà chúng ta thật kịp lúc. Anh chỉ là nghĩ như vậy sẽ giúp bảo vệ môi trường hơn, có thể giảm hiện tượng nhà kính. Ai biết chuyện này sẽ xảy ra. Sau đó tôi mở điện thoại. Lúc này nhóm của tiểu khu toàn là tin nhắn. Chuyện gì vậy? Sao bỗng nhiên lại nóng thế? Nói là hiện tượng mặt trời bùng nổ. Mà mặt trời bùng nổ như vậy là cái quái gì vậy? Lão tử tối qua làm ca đêm đang ngủ bù đây. Thức dậy vì quá nóng, máy điều hòa nhà tôi bị hỏng. Bây giờ trong phòng nóng đến mức không thể ở lại được nữa. Tôi phải ra ngoài, tuyệt đối đừng ra ngoài. Đi ra ngoài ắt sẽ chết. Tin tức nói nhiệt độ bên ngoài đã tăng lên hơn 50 độ rồi. Tôi cảm thấy ít nhất là 60 độ trở lên hoặc cao hơn. Nhiệt độ cao này sẽ kéo dài mấy ngày. Ai biết, dự báo thời tiết nói mặt trời bùng nổ chắc chỉ xuất hiện trong một thời gian thôi nhỉ. Có lẽ sau tối nay sẽ hạ nhiệt đi. Nóng thì nóng, không cần phải đi làm. Vừa vặn có thể ở nhà bật điều hòa, có thể chơi game một cách thoải mái rồi. Bạn bảo bạn chơi game, có phải bạn sẽ chơi game không? Mấy người như các người thật chẳng có lương tâm. Bạn có biết bây giờ rất nhiều người bị say nắng và ngã ra ngoài không? Mọi người yên lặng, tôi là chủ nhóm, tôi vừa nhận được tin tức đáng tin cậy. Bây giờ nếu bạn có thể ở nhà, thì tuyệt đối đừng ra ngoài, đi ra ngoài sẽ chết người. Lặp lại một lần nữa, ra ngoài sẽ chết người. Đơn giản xem xong tin tức trong nhóm, tôi cười. Bây giờ hầu hết mọi người chỉ nghĩ đây chỉ là một thảm họa tạm thời, nhưng không biết nhiệt độ cao không chỉ luôn bị mất đi, và nhiệt độ sẽ ngày càng cao.
Sắp đến chiều rồi. Sau bữa trưa, tôi mở điện thoại. Lúc này tin tức trong nhóm cộng đồng lại đã thêm 99 tin nhắn rồi. Mọi người yên lặng đi, đừng lan truyền tin tức nữa. Khó khăn hiện tại chỉ là tạm thời, có thể sau tối nay hoặc ngày mai nhiệt độ sẽ giảm xuống. Người nói chuyện này tên là Trương Đại Bưu, là lãnh đạo của một bộ phận liên quan, đồng thời cũng là Ủy ban Công nghiệp khu phố Hạnh Phúc, một trong những quản lý nhóm của nhóm cộng đồng. Bố anh ta tên là Trương Đại, vợ tên là Trần Lệ, còn có một đứa con trai tên là Trương Đào. Họ có một người trông trẻ. Đối với dân thường, Trương Đại Bưu loại người này nói chuyện ít nhiều vẫn còn chút cân nặng. Mọi người tạm thời đừng ra ngoài, cũng đừng ra ngoài cướp bóc vật tư. Nhóm nhỏ của ủy ban ngành của chúng tôi đã mở cuộc họp rồi. Những khó khăn đối với cộng đồng, tất cả đã được sắp xếp đúng cách. Xin mọi người yên tâm, mọi hành động đều nghe theo lệnh. Lãnh đạo Trương, nhà tôi hoàn toàn không có đồ ăn. Buổi trưa đã uống mấy chai nước khoáng. Không ra ngoài thì không sống được. Đúng vậy, nhà chúng tôi cũng hoàn toàn không chuẩn bị. Một nhà 3 người, buổi trưa chỉ ăn chung một gói mì gói. Ủy ban công nghiệp có thể tổ chức một lô hàng gửi đến cửa không? Giúp chúng tôi vượt qua chuyện này. Ngay lúc này, Trương Đại Bưu bỗng nhiên tắc tôi. Ông chủ Chu, bên trong cửa hàng siêu thị của ông chủ Chu, vật tư hẳn là chuẩn bị rất đầy đủ rồi. Tôi sửng sốt, rất nhanh nhớ lại tình tiết của kiếp trước. Vâng, chuẩn bị rất đầy đủ. Ủy ban thương lượng chuẩn bị thành lập một tiểu đội. Khi nhiệt độ giảm xuống vào ban đêm, đến cửa hàng của bạn lấy một ít đồ dùng về, phân phối cho mọi người. Tất nhiên chúng tôi cũng sẽ không lấy đồ không, sẽ ghi sổ tính nợ. Hy vọng bạn để cửa hàng hợp tác một chút. Công việc của Ủy ban Công nghiệp. Trong nhóm lập tức náo nhiệt, cứ mồm năm miệng mười ông chủ Chu, khen ngợi, cúng bái ông chủ Chu. Được rồi, tôi sẽ hợp tác. Đời trước tôi cũng trả lời Trương Đại Bưu như vậy, nhưng sau buổi tối, thành lập xong một đội tiếp tế, nhiệt độ bên ngoài vẫn còn trên 50 độ. Thế là mọi người đều rút lui. Và tôi đành phải tự mình liều chết lái xe đến cửa hàng. 2 đêm rưỡi bận rộn, kéo hàng chục tủ đông lớn về nhà. Kết quả là những người hàng xóm ác độc này cứ lần lượt chia nguồn cung cấp của tôi, cuối cùng xông vào nhà tôi để giết người cướp bóc. Chuyện xảy ra ở kiếp trước, đời này tôi tuyệt đối sẽ không để nó xảy ra lần nữa. Rất nhanh đã đến buổi tối rồi. Nhóm nhỏ vật tư do Trương Đại Bưu tổ chức, đúng như tôi mong đợi. Vừa đi ra ngoài, thời tiết vẫn nóng thế này, tất cả đều rút lui. Và khi họ về nhà, Trương Đại Bưu lập tức tắc tôi. Ông chủ Chu, anh quen thuộc với siêu thị nhà anh. Chắc là trong cửa hàng có xe tải hoặc loại xe đông lạnh gì đó. Cho dù không có đội nhỏ, chắc anh cũng có thể nghĩ ra cách đưa vật tư về nhỉ? Được rồi, tôi sẽ nghĩ cách. Vậy thì vất vả cho ông chủ Chu rồi. Nhưng vật tư này chúng tôi cũng sẽ không phải không trả tiền. Đợi đến khi trời mát rồi thì sẽ tính toán hết với cửa hàng siêu thị nhà anh. Ông chủ Chu có gì vất vả? Cơ hội kiếm nhiều tiền. Đúng vậy, 3 năm đó khi bị mắc kẹt ở nhà, bên cửa hàng siêu thị tươi sống nhà họ Chu đã đào của chúng tôi rất nhiều tiền bẩn. Nếu không bây giờ có thể mở nhiều cửa hàng như vậy sao? Cửa hàng tươi sống nhà họ Chu kiếm được nhiều tiền như vậy nên trả lại cho chúng tôi một ít mới đúng chứ. Lần này vật tư không cần thu tiền đâu. Dù sao cũng là giúp họ tiêu hóa hàng tồn kho. Nếu không để trong cửa hàng cũng sẽ bị hỏng. Vậy tổn thất sẽ rất lớn. Trong cộng đồng lập tức bàn tán xôn xao. Tôi chỉ cười thôi, không nói gì. Anh tuyệt đối đừng ra ngoài. Sẽ chết đấy. Nhà chúng ta có rất nhiều vật tư. Anh sẽ không mạo hiểm đâu. Trừ khi nhà chúng ta ăn hết rồi. Vậy tại sao anh lại đồng ý với họ trong nhóm? Cho họ một chút hy vọng thôi. Đừng như vậy, chuyện này sẽ khiến mọi người tức giận. Đến lúc đó họ trả thù chúng ta thì sao? Yên tâm đi, có anh ở đây, không ai dám trả thù chúng ta cả. Và em phải tin anh, mọi thứ anh làm bây giờ đều có lý do. Chờ vài ngày nữa em sẽ hiểu. Kiều Kiều thở dài, cũng không nói gì nữa. Thời gian lại qua 2 tiếng rưỡi. Ông chủ Chu, hàng hóa đã được vận chuyển về chưa? Sao lâu thế? Bình thường tôi đặt hàng ở cửa hàng của bạn, anh trai giao hàng đưa đến chưa đầy nửa giờ. Ông chủ, toàn bộ khu phố của chúng ta đang chờ nguồn cung cấp của bạn. Bạn sẽ không nói với chúng tôi rằng bạn sẽ rút lui ngay bây giờ phải không? Tôi cười, vào tầng hầm, đối mặt với vật tư trong mấy cái tủ đông lớn, chụp một vài bức ảnh, thuận tiện gửi thêm vài bức ảnh cho nhóm. Trong nhóm lập tức sôi nổi lên, tôi thấy rất nhiều tủ đông, nguyên con gà, nguyên con vịt, nguyên con cá, thịt chết tiệt, còn có cá hồi, tôm hùm, bào ngư, vây cá mập nữa. Cuộc sống của bạn quá xa hoa phải không? Xã hội này quá bất công. Tại sao một số người có thể sống xa hoa như vậy? Ông chủ, tôi ở Vũ Đông, nhà tôi hết thức ăn rồi. Cả nhà 5 người đói cả ngày rồi. Bạn có thể gửi một số vật tư đến đây được không? Đúng vậy, nhiều đồ dùng như vậy nhà các bạn cũng không ăn hết. Cho dù để tủ lạnh lâu cũng sẽ bị hỏng. Phân bổ cho mọi người đi. Tôi là khách hàng trung thành của siêu thị tươi sống nhà họ Chu. Mỗi lần các bạn giảm giá tôi đều tham gia. Những lúc như thế này, bạn nên tặng tôi mấy túi thịt bò đó chắc cũng được nhỉ? Lúc này chuông cửa bên ngoài bỗng nhiên đổ chuông. Tôi đi vào phòng khách mở hệ thống liên lạc. Nhưng khi mở, trên màn hình liên lạc xuất hiện là hàng xóm Trương Đại Bưu. Ai vậy? Tôi biết mà còn hỏi. Tôi đây, Trương Đại Bưu. Anh Đại Bưu, anh có việc gì không? Mở cửa ra, cho tôi vào nói chuyện. Không được, nhà mở máy điều hòa, không thể tùy tiện mở cửa. Mở cửa rồi thì không khí trong máy điều hòa không phải sẽ chạy hết đi sao? Đâu có nghiêm trọng như vậy. Mở cửa ra đi, tôi vào trong lập tức đóng cửa không được sao? Có chuyện gì anh nói thẳng đi, không nói rõ ràng. Ai biết anh làm gì ở nhà tôi vào giữa đêm? Tôi hơi sợ, anh cho tôi vào nói với anh nhé. Mở cửa đi.
Trương Đại Bưu không nói. Tôi cũng biết anh ta có ý tưởng gì. Anh ta đến đây chỉ là muốn lấy chút đồ dùng từ chỗ tôi về. Và chuyện này đương nhiên không thể nói công khai trong nhóm. Nếu nói công khai, không phải tất cả những người hàng xóm khác đều chạy đến lấy sao? Là nhân danh phân phối cho cư dân trong cộng đồng. Mời đến đây, như thế này có thể lấy hơn một nửa vật tư của nhà tôi. Chú Chu à, đừng trách tôi nói đàng hoàng với anh trước. Nhiệt độ cao lần này có thể kéo dài khoảng 3 ngày sẽ kết thúc. Người dân dự trữ quá nhiều thực phẩm, không có ý nghĩa gì cả. Và tích trữ vật tư trong thời gian thảm họa là bất hợp pháp. Anh hiểu không? Ồ, luật nào? Quy định lưu trữ trong thời gian thảm họa. Tích trữ hàng hóa là hành sáu bất hợp pháp. Dĩ nhiên anh biết nhiều hơn tôi. Hơn nữa có rất nhiều vật tư trong nhà của bạn. Thời gian 3 ngày chắc chắn là ăn không hết. Tôi và lãnh đạo cộng đồng, bên quản lý tài sản, sau khi hội đồng công nghiệp và các bên thương lượng hợp nhất các phương diện, quyết định tạm thời trưng dụng nguồn cung cấp dự trữ của nhà bạn, cứu trợ các gia đình không có đủ nguồn cung cấp. Gặp phải thảm họa thiên nhiên này, chỉ khi mọi người cùng nhau giúp đỡ mới có thể cùng nhau vượt qua khó khăn. Hôm nay anh đã giúp mọi người, sau này mọi người mới giúp bạn. Cư dân bây giờ có ý kiến như thế nào về gia đình anh? Tôi cũng vui lòng nhắc nhở anh. Nếu anh kiên trì tích trữ vật tư, sau thiên tai, không loại trừ việc chúng tôi sẽ sắp xếp nhân sự điều tra hành sáu tích trữ bất hợp pháp này của anh. Hậu quả thì anh phải suy nghĩ rõ ràng. Quy định mà Trương Đại Bưu đưa ra thực ra là một điều uy hiếp. Tôi biết tất cả những gì anh nói, nhưng hôm nay đã quá trễ rồi, tôi muốn đi ngủ. Anh là rượu mời không muốn uống rượu phạt. Anh bây giờ ra lệnh anh mở cửa ngay lập tức, hợp tác với công việc của tôi. Nếu không sẽ được coi là cản trở công vụ. Tôi có thể bắt anh ngay. Ông có thể đến bắt tôi trước. Thật sự nghĩ rằng tôi không thể làm gì được anh sao? Được, anh đợi đấy đi. Nếu bây giờ banh không mở cửa, về sau anh sẽ hối hận. Đến lúc đó đừng quỳ khóc lóc cầu xin tôi. Lần này Trương Đại Bưu cũng không diễn nữa. Khi chuẩn bị rời đi, tôi bỗng nhiên gọi hắn. Anh chờ một chút. Sao? Anh định làm gì? Không phải anh nói có người muốn quỳ khóc sao? Ngay khi Trương Đại Bưu có chút không hiểu gì, tôi mở cửa. Còn dám đe dọa tôi không? Anh. Trương Đại Bưu muốn mở miệng chửi người, nhưng lại sợ tôi nổi giận. Khi tôi về biệt thự, người nhà Trương Đại Bưu cùng nhau liền chạy ra ngoài, đưa Trương Đại Bưu về nhà. Cũng may là nhà Trương Đại Hải còn lưu trữ một ít thuốc. Hiện tại tình huống này chỉ có thể bôi một ít thuốc lên vết thương, sau đó uống thêm thuốc chống viêm để kiểm soát vết thương. Nhưng thời tiết nóng vẫn tiếp tục, nếu bệnh viện vẫn đóng cửa, chân này của Trương Đại Bưu khả năng sẽ phế luôn. Cái tên họ Chu kia, mày dám làm tao bị thương, chuyện này mày không xong với tao đâu. Tao không giết mày. Sau này sẽ không dùng họ Trương nữa. Sau đó Trương Đại Bưu lấy điện thoại ra, gọi cho một số. Hello, Phan Long. Số điện thoại này chính là của 3 người, những kẻ bắt nạt nổi tiếng của khu phố Hạnh Phúc. Phan Long còn có Phan Đông và Phan Cường. Cả 3 anh em đều rất khỏe mạnh, tính cách cũng đều rất mạnh mẽ. Hơn nữa cũng rất thích gây rắc rối. Người bình thường không dám trêu chọc họ, và họ có quan hệ rất tốt với Trương Đại Bưu, thường xuyên tụ tập riêng tư cùng nhau. Trương Đại Bưu nói đơn giản chuyện hắn ta cùng người họ Chu đã trải qua. Anh Bưu, anh nói xem anh muốn kết quả gì? Đánh gãy chân nó hay là muốn nó chết? Nhân lúc trời vào ban đêm đang mát mẻ, các anh em ra ngoài một chuyến để làm việc cho anh. Những việc bất hợp pháp không thể làm. Xem anh Bill nói gì kìa. Chúng ta đã bao giờ làm điều gì đó bất hợp pháp chưa? Bất hợp pháp là không thể làm. Nhưng còn có một câu nói gọi là luật không chừa một người nào hết. Mặc dù tôi rất muốn bây giờ các cậu chạy đi đập phá nhà nó, đánh nó một trận, nhưng sau này tình hình sẽ không tốt lắm. Vì vậy, vẫn không vội vàng trong tối nay. Ngày mai các cậu diễn một vở kịch trong nhóm trước thì tốt hơn. Trước như vậy, sau lại như vậy. Cuối cùng như thế này, sáng hôm sau điện thoại của tôi hiện lên rất nhiều tin nhắn mới. Sau khi xem xong thông tin, tôi nhanh chóng hiểu chuyện gì đang xảy ra. Hóa ra là 3 anh em nhà họ Phan ở trong nhóm yêu cầu anh ấy lấy hết thức ăn dự trữ trong nhà ra, giao cho Trương Đại Bưu phân phối thống nhất. Điều này cũng có được sự đồng ý của cư dân cộng đồng. Ông chủ Chu, nếu hôm nay bạn không đưa ra lời giải thích thích hợp, chúng tôi chỉ có thể đến nhà bạn để đòi đồ đấy. Có ai muốn đi cùng 3 anh em chúng ta không? Đi cùng nhau có thể chia thêm một ít vật tư. Dưới sự cổ vũ của Phan Đông và Phan Cường, ngay sau đó một số người đồng ý. Thêm tôi ông nữa. Chủ Chu, đây là lời thông điệp cuối cùng. Nếu bạn không trả lời tôi rõ ràng trong vòng 10 phút, vậy bạn sẽ phải chịu trách nhiệm cho việc không muốn hợp tác với cộng đồng. Vậy thì đừng trách chúng tôi không khách khí. Trả lời mày, mấy cái thằng đầu đường xó chợ như chúng mày mà cũng xứng à? 3 anh em trong khu phố Hạnh Phúc hoành hành nhiều năm như vậy, không ai dám công khai cãi cọ với chúng. Họ mua thực phẩm tươi sống của nhà họ Chu nhiều lần với giá không tệ. Nhân viên trong cửa hàng chưa bao giờ dám nói nửa lời. Có thể tưởng tượng, trong mắt 3 anh em, người họ Chu là kẻ đưa đồ cho họ. Nhưng vừa rồi người họ Chu lại dám mắng Phan Long, là một thằng chẳng ra gì, dám mắng anh trai tao. Lão tử thấy mày còn sống quá tốt rồi phải không? Mà thằng chó này, mày muốn bị tần đúng không? Trương Đại Bưu đang ở một bên xem màn hình. Nhìn thấy cảnh này, cũng không khỏi có một chút không biết phải làm sao. Thật sự thằng họ Chu lại công khai mắng Phan Long. Còn mắng khó nghe như vậy, mấy tên khốn nạn, đều là mấy thằng ngu. 3 anh em thấy tên họ Chu nói như vậy, ngay lập tức vô cùng tức giận, không ngừng mắng tên họ Chu trong nhóm. Mà cư dân khu phố không ngừng khen ngợi 3 anh em. Ha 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 nói rồi lại không dám làm. 3 cái tên trứng thôi, mắng lâu như vậy. Có bản lĩnh thì đến mà giết tao nè. Không có bản lĩnh thì làm rùa rụt cổ. Đừng làm xấu hổ trong nhóm. Ông chủ Chu nhanh chóng dập đầu để nhận lỗi đi. Nếu không rắc rối sẽ lớn. Người điên thì ắt có họa.
Làm người đừng quá đáng. Đúng thế, đắc tội ai cũng không thể đắc tội ba anh em nhà họ Phan. Trong khu phố hạnh phúc của chúng tôi, một số cư dân trong nhóm cười nhạo với người họ Chu. Tôi cười, xin các bạn trong nhóm đừng hiểu lầm. Tôi không cố ý nhắm vào gia đình Phan, có nghĩa là tất cả dân làng trong cộng đồng hạnh phúc ở đây. Các người đều là rác rưởi. Lần này toàn bộ cộng đồng hoàn toàn tức giận. Anh Long, cục tức này không chịu được nữa rồi. Chém nó quá nhẹ nhàng rồi. Đầu tiên là một đoạn livestream tra tấn nó đi. Tôi sẽ tìm kiếm top 10 tra tấn của Mãn Thanh là cách chơi như thế nào. Nhưng bên kia, ba anh em nhà họ Phan đã lái xe từ lâu, từ khu để xe ra ngoài rồi, nhưng lại cảm thấy nhiệt độ không đúng ở dưới nhiệt độ cao. Mặc dù không thực sự làm thay đổi với lốp nhưng xe, nó có thể làm cho điều hòa trong chiếc xe mất hiệu lực. Ba anh em vội vàng quay đầu xe, quay lại bãi đỗ xe ngầm. Bất đắc dĩ, Phan Cường đành phải nói trong nhóm rằng họ phải đợi. Bên ngoài nóng quá, lốp xe mòn luôn rồi, ban ngày không đi được, chỉ có thể đi vào ban đêm. Cái thằng họ Chu kia, mày đợi đó cho tao. Tao thấy chúng mày chính là ba con rùa đầu nhỏ của nhà họ Phan. Lập tức ba anh em nhà họ Phan bị tức sắp chết luôn. Chẳng bao lâu đêm cuối cùng cũng đến, nhiệt độ từ từ giảm xuống. Một số đoàn xe đến trước cửa nhà họ Chu. Hành động lần này trong cộng đồng còn sắp xếp đặc biệt toàn bộ quá trình livestream video trực tuyến. Đồ ngu ngốc, tưởng người khác không đến được nhà nó. Giờ thì hay rồi nhỉ. Một số người chỉ dám la hét trên mạng, trở lại hiện thực lại như một con chó. Ba vị đại ca nhà tôi, đừng tỏ lòng thương xót. Hãy giúp cho chúng tôi giải mối hận này. Sau đó Phan Cường đi ấn chuông cửa, nhưng chờ lâu cũng vô dụng. Tao đếm 3, mở cửa ra đi. Dập đầu với mọi người để xin lỗi đi. Đóng góp tất cả các vật tư của mày. Nếu không thì đừng trách chúng tao không khách sáo. Những đàn em phía sau ha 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 cười lớn. Ha ha ha. 3, 2, 1 rưỡi, 1. Mọi người nhìn thấy rồi. Không phải là không cho nó có cơ hội nhận sai, là nó không trân trọng cơ hội này. Chúng tôi cũng đã làm hết sức mình. Chuyện phía sau không thể trách chúng ta. Đánh nó, chém eo nó, đủ loại hô hào. Các tiểu đệ phía sau đủ loại giống như bầu không khí trong xây tạo, cầm búa sắt đi đến cửa sổ. Chỉ với một búa của anh ta thôi. Ai ăng, cái quái gì thế? Phan Đông nhặt cái búa sắt trên mặt đất lên nhìn, sau đó nhẹ nhàng gõ vào cửa sổ. Cái này đặc biệt là làm bằng kính chống đạn phải không? Làm sao có thể? Ai đặc biệt lắp kính chống đạn trong nhà? Lúc này tôi đi đến trước cửa sổ, lại mắng, lão tử giết mày. Lão tử xông vào và sẽ chém eo mày trước. Có bản lĩnh vào đi. Đúng là kính chống đạn. Nhưng người họ Chu vẫn dán lên đó phủ phản lực. Ai đánh kính thì đánh. Dùng sức mạnh bao nhiêu thì sẽ bị phản lực trở về. Sau đó mấy tiểu đệ tự mình dũng cảm đi tới. Giống hệt như Phan Đồng bị bật ngược lại. Chào ông Chu. Tôi là phó giám đốc thực phẩm tươi sống nhà họ Chu. Giang Ái. Ô, hi hi. Tôi cũng là thành viên ủy ban công nghiệp của khu phố hạnh phúc. Một trong những quản lý nhóm của nhóm cộng đồng. Họ mấy lần thảo luận đuổi anh ra khỏi nhóm. Tất cả đều bị tôi ngăn lại rồi. Trong nhóm nhỏ, tôi đã cố ngăn họ công kích anh, ngừng mắng anh, nhưng không ai nghe lời tôi. Vì vậy, người họ Chu đã xem tin nhắn trong nhóm. Thật sự, vô tình nhìn thấy một vài tin nhắn cãi nhau, nhưng không chú ý là ai gửi. Vậy coi như là cô ta gửi đi. Đúng rồi, tổng giám đốc cộng đồng hạnh phúc ngoại trừ nhóm cộng đồng. Ngoài ra còn xây dựng một nhóm nhỏ. Trong nhóm nhỏ chỉ có bên quản lý tài sản, thành viên hội đồng quản trị, nhân viên cộng đồng. Bây giờ họ cũng kéo ba anh em nhà Phan vào. Ồ, vậy bạn còn việc gì nữa không? Nhóm nhỏ kia nói là có nghiệp ủy viên, nhân viên giải phóng cộng đồng bất động sản. Thực ra đều là người trong khu phố hạnh phúc ban đầu. 2 ngày nay họ tụ tập cùng nhau, thảo luận nhiều nhất là làm thế nào để đối phó với việc của bạn. Bạn có muốn xem cuộc trò chuyện của họ trong cộng đồng không? Theo ý kiến của Giang Ái, người họ Chu một mình chống lại toàn bộ tiểu khu, chắc là rất muốn biết những thành viên chủ chốt trong cộng đồng đang thiết lập kế hoạch gì để đối phó với anh ta. Anh ta cũng có thể có mục tiêu tiến hành phòng ngự hoặc phản công. Thật ra Giang Ái muốn mượn cơ hội này để gây ấn tượng với người họ Chu, để Chu Mỗ coi cô ta là người của mình. Có lẽ có thể từ người họ Chu ở đó lừa được rất nhiều vật tư, ngay cả sau khi thời tiết trở nên tồi tệ hơn, đưa cô ta vào biệt thự. Ha ha, tôi sẽ gửi cho bạn xem nhé. Họ âm mưu lần nữa phải đến nhà bạn để phá hoại, có thể gây hại lớn cho bạn. Bạn cẩn thận hơn một chút. Sau đó Giang Ái gửi cho người họ Chu một vài ảnh chụp màn hình trò chuyện. Hóa ra sau khi ba anh em nhà Phan quyết định lúc 3 đến 4 giờ sáng, lại trộm đến gần nhà họ Chu, dùng công cụ đập hỏng tất cả máy điều hòa không khí bên ngoài nhà họ Chu. Thời tiết nóng hiện nay, đừng nói điều hòa bị hỏng, ngay cả khi điều hòa không khí bị hỏng, dừng lại nửa tiếng đến 1 tiếng, có thể dẫn đến chết người. Sao cô lại đưa tôi cái này? Cô muốn gì ở tôi? Hi hi, đừng nghĩ tôi tục như vậy. Tôi đã làm việc ở cửa hàng tươi sống Chu Thị 10 năm rồi. Cũng từ lúc cửa hàng tươi sống nhà họ Chu khởi nghiệp, bắt đầu làm nhân viên thu ngân, làm việc cho đến bây giờ là phó giám đốc bộ phận kế hoạch. Tôi có lòng trung thành tuyệt đối với cửa hàng tươi sống nhà họ Chu. Tôi tất nhiên sẽ không trơ mắt nhìn họ đối phó với bạn và thờ ơ. Sau này tôi sẽ tiếp tục làm mật thám trong nhóm nhỏ. Chỉ cần họ làm điều gì đó với bạn, tôi sẽ nói trước cho bạn biết. Nếu cô muốn làm điệp viên thì làm đi. Mặc dù nó không có ý nghĩa gì, nhưng tôi vẫn sẽ xem tình hình, cho cô một số phần thưởng. Cô sống ở tòa nhà nào, đơn vị nào? Tòa nhà 3, đơn vị 2, tầng 7, phòng 703. Sẽ có một túi bánh mì ở đầu cầu thang. Bạn đi qua lấy đi.
Ha ha ha, tôi hoàn toàn không có cảm tình với những người như Giang Ái. Đồng ý để cô ta làm gián điệp, làm chó của tôi. Chỉ để thêm một vở kịch nhỏ nhỏ cho trò chơi báo thù này thôi. 2 giờ dưới sáng muộn, mấy bóng dáng lén lút bước ra khỏi nhà Trương Đại Bưu. Họ mang theo thang cuốn, cầm dụng cụ chuyên dụng, nhẹ tay nhẹ chân đến gần biệt thự của nhà Chu. Người phụ trách leo thang phá hủy máy điều hòa không khí bên ngoài nhà họ Chu. Họ Phùng, tên là Phùng Thị Phúc, cũng là cư dân của khu phố Hạnh Phúc. Trước thời tận thế là một thợ điện, thường xuyên giúp mọi người sửa chữa điều hòa không khí trong cộng đồng. Ngay lúc Phùng Thị Phúc đang chuẩn bị phá hủy máy điều hòa không khí của nhà họ Chu, sau khi Phùng Thị Phúc rơi xuống đất, những người đi cùng ngạc nhiên nhìn chằm chằm. Mà đây là điện áp cao như nào? Chỉ trong nháy mắt mới có thể đốt người thành như thế này. Họ cũng không quan tâm Phùng Thị Phúc như thế nào, rồi trốn về nhà Trương Đại Bưu. Thành công chưa? Không, Phùng Thị Phúc đã bị điện giật. Bị điện giật? Không phải anh ta đã sửa điều hòa nhiều năm sao? Sao lại phạm phải sai lầm vớ vẩn như vậy? Đó không phải là dòng điện bình thường. Không, là siêu cao áp. Nếu không sẽ không lập tức đốt người thành như vậy. Trên máy điều hòa không khí bên ngoài làm sao có thể mang điện cao áp như vậy? Điện áp cao chắc chắn do tên điên ma quỷ họ Chu đó cố ý dùng động cơ bên ngoài hại người. Nếu không nói được. Đúng vậy, tên điên họ Chu kia quá tâm cơ rồi. Thế mà dám hại người, không có một tí lòng người gì cả. Nhưng muốn đối phó với tên điên kia, phải nghĩ cách khác. Tôi phải nói gì với gia đình của người họ Phùng đây? Hắn còn có vợ con, món nợ máu này phải ghi trên đầu tên điên họ Chu đó. Thiết lập điện áp cao để giết người. Thật là táng tận lương tâm. Đúng vậy, điện áp cực cao trên máy điều hòa không khí bên ngoài. Đúng là giấc mơ của nhà họ Chu. Nhưng không phải điện bình thường, mà là điện đến từ ở phủ lôi điện. Chỉ cần có người dám tới gần, chạm vào máy điều hòa bên ngoài cửa, sẽ bị tấn công bởi bộ điện đổ sét. Bộ điện đồ sét này được thiết kế bởi một vị tu tiên trong thế giới làm thương một người tu tiên chắc chắn không có vấn đề gì. Để giết một thợ sửa điều hòa không khí không phải quá dễ dàng sao? Ngày hôm sau, ngày Chu nghe nói tối qua người làm hỏng máy điều hòa nhà bạn bị bạn điện giật chết rồi. Tôi vừa mới ngủ dậy, không rõ lắm. Dám đánh chủ ý lên ngài Chu, đó chính là tìm cái chết. Bạn tìm tôi có việc gì không? Không có gì quan trọng, tôi chỉ muốn biết hôm qua tổng giám đốc Chu đưa cho tôi túi bánh mì đó, làm thế nào nó được gửi đến đây? Tôi đã nhìn chằm chằm vào cửa sổ của căn hộ, không thấy ai đến gần, máy bay không người lái. Thì ra là vậy, thứ mà Chu tổng chơi thật là cao cấp. Không có chuyện gì nữa. Tổng giám đốc Chu, họ lại lên kế hoạch cho lần tiếp theo trong một cuộc tấn công vào nhà của bạn. Một khi họ thương lượng một cái gì đó, tôi sẽ nói với bạn ngay lập tức. Sau đó tôi mở điện thoại. Hôm nay trong khu phố yên tĩnh hơn nhiều so với trước đây. Tôi xem qua một chút, hóa ra là khu vực chuẩn bị mất điện rồi. Ha ha ha. Khi nhiệt độ cao trong thời tận thế, nếu mất điện, trong lòng mọi người đều rất rõ ràng, đặc biệt là tủ lạnh và điều hòa không khí. Một khi điều hòa không khí bị mất điện, sống trong một căn phòng cao tầng sẽ biến thành lò nướng ngay lập tức. Đến trưa, tiểu khu của Nhiên mất điện rồi. Tôi không thở được nữa rồi, tôi đang chết nóng. Tôi bị say nắng, ý thức bắt đầu mờ đi. Ai sẽ giúp tôi đây? Đừng ngồi yên, nhanh chóng tưới nước cho cơ thể. Mà nước trong ống nước cũng rất nóng. Mất điện thì mất điện đi. Dù sao nhà tôi cũng không còn đồ ăn nữa. Sớm muộn gì cũng chết đói. Bây giờ chết nóng và chết đói cũng không khác gì nhau. Cũng phải, mất điện, mọi người đều công bằng. Những người ở nhà có mấy cái tủ đông lớn, không khác gì chúng ta. Người họ Chu đó, lúc này có lẽ đang nhìn vào tủ đông của mình, khóc lóc, ha ha ha. Chủ đề nhanh chóng chuyển sang chỗ tôi cũng không làm họ thất vọng. Lập tức gửi trong mấy bức ảnh trong nhóm. Hình ảnh của tấm pin mặt trời, ảnh máy điều hòa trong nhà hoạt động bình thường. Còn một cái nữa là bữa ăn thừa trên bàn trước mặt mình. Ôi trời ơi, ở nhà lạnh quá. Trong nhóm bỗng nhiên ồn ào lên. Không kéo thù hận sẽ chết đó. Nếu điện không có lại, lão tử liều chết cũng phải chạy đến nhà hắn, đập vỡ tấm pin mặt trời của nhà hắn. Mấy anh hùng nhà fan đâu? Sao không giết hắn? Người này thật đáng ghét. Lúc này điện thoại của tôi đổ chuông. Là Giang Ái gọi đến đây. Tổng giám đốc Chu, cộng đồng mất điện rồi. Tôi biết rồi, mất điện rồi, cư dân trong khu phố đều sẽ chết. Ôi, thật thảm hại. Tôi cũng sẽ chết. Tổng giám đốc Chu nhìn vào mặt mũi tôi đã giúp bạn rất nhiều. Bạn có thể cho tôi sống trong biệt thự của bạn không? Tay chân tôi nhanh nhẹn, rất giỏi làm việc nhà, hơn nữa ăn cũng không nhiều. Tôi sẽ nghĩ về điều này. Phải suy nghĩ bao lâu? Thời gian suy nghĩ quá lâu, tôi không thể đợi được. Tôi đang giúp bạn nói chuyện trong khu phố. Trong nhóm nhỏ có động tình, tôi cũng báo cáo cho bạn bất cứ lúc nào. Tôi thực sự đã giúp bạn quá nhiều. Tôi đã yêu cầu bạn giúp tôi nhưng tôi đã giúp bạn. Sao bạn không thể thương hại tôi? Hãy để tôi sống trong biệt thự của bạn. Cho dù tôi là một con chó, tôi cũng là một con chó có ích cho bạn. Có tác dụng, nếu điện ngừng hoạt động, tất cả chúng đều chết. Đối với tôi còn có ích gì? Này, nhóm nhỏ đã thương lượng xong rồi. Họ sẽ tổ chức một nhóm tối nay, đập vỡ tấm pin mặt trời trên mái nhà của bạn. Hiện tại đã có hơn 50 người tụ tập. Hy vọng họ có thể sống đến tối nay. Hy vọng cửa hàng trong khu phố có thể nhanh chóng khôi phục lại. Thì ra bạn vẫn có mặt tốt.
Người dân trong khu phố chết quá nhanh thì không vui đâu. Có lẽ lòng tốt của tôi đã chạm đến trời. Ngay sau khi điện thoại tắt, điện trong khu vực thực sự đã được khôi phục. Cư dân trong khu phố sau khi sống sót, lúc này tất cả đều khóc. Mặc dù sự cố mất điện này chỉ kéo dài một thời gian ngắn, nhưng vẫn có một số người già sức khỏe không tốt gặp Tổng Giám đốc Chu. Mặc dù đã có điện lại rồi, nhưng tối nay họ đối với hành động đập vỡ tấm pin mặt trời của bạn. Không hủy đi, tấm pin mặt trời của bạn ở trên mái nhà, không có bảo vệ. Ước tính một khi đập vỡ sẽ hỏng. Bạn phải chuẩn bị trước. Tôi biết rồi, nhà tôi hết thức ăn rồi. Túi bánh mì hôm qua hết rồi. Thực ra tình hình không tệ như cô ta nói, nhà cô ta còn một ít đồ dự trữ, nhưng cô ta vẫn cố gắng kiếm thêm một ít thức ăn. Có thể cầm cự thêm một ngày là một ngày. Nơi cũ, nửa tiếng nữa 5 gói mì gói tự đi lấy. Ha ha ha, sau khi nói xong tôi liền cúp điện thoại. Sau đó tìm thấy 5 gói mì gói từ nhà kho, lại lấy ra một cái phù từ không gian, đưa đến tòa nhà 3 đơn vị 2 tầng 7 phòng 703. Bên kia Giang Ái vội vã đến bên cửa chính nhà mình, nhìn qua cửa sổ về phía cầu thang, muốn biết người họ Chu đem mì gói đến đây như thế nào. Thời gian trôi qua nửa tiếng, cô ta vội vàng ra khỏi nhà đến gần đầu cầu thang, nhưng 5 gói mì gói đã lặng lẽ nằm đó. Sau khi lấy được mì gói về nhà, cô ta suy nghĩ rất nhiều. Thật sự là không nghĩ ra được người họ Chu là làm cách như thế nào đưa hàng tới đây. Tôi không muốn thử tìm hiểu bí mật của anh ta nữa. Biết càng nhiều thì chết càng nhanh. Tôi sẽ là con chó của anh ta. Miễn là anh ta sẵn sàng cho chó ăn, tôi luôn làm chó cho anh ta cũng được. 2:30 sáng, nhà Trương Đại Bưu tập hợp khoảng mấy chục người. Họ chuẩn bị rất nhiều đá, khối 11 măng, chai nước tiểu. Sau đó họ đến cửa nhà họ Chu, cách đó mười mấy mét, chửi các loại la hét và chửi bới nhà họ Chu. Mỗi người cầm một thứ trong tay, với một tiếng mệnh lệnh, ném đồ vật trong tay về phía pin năng lượng mặt trời nhà họ Chu. Chỉ nghe thấy mấy tiếng lột bộp, tấm pin mặt trời bị đập vỡ ngay lập tức. Trong đám đông bùng nổ niềm vui. Những người kêu gọi mà không có mặt xem cảnh này trong nhóm cũng lập tức náo nhiệt lên. Tấm pin mặt trời của nhà Chu bị đập vỡ. Nếu ngày mai lại mất điện, xem hắn ta còn thể hiện ưu thế như thế nào. Tôi ước ngày mai có thể lại mất điện. Thà tôi không khỏe còn hơn để hắn ta khỏe. Không ai biết, tấm pin mặt trời mà họ nhìn thấy bị vỡ bằng hình ảnh điện thoại. Trên thực tế, tất cả đều là hiệu ứng thay đổi phát trận của người họ Chu. Tấm năng lượng mặt trời thực sự được bảo vệ chống sốc rất tốt. Không còn tấm pin mặt trời, một khi bên ngoài mất điện, biệt thự của mày có lẽ nó sẽ trở nên giống như lò nướng. Sửa cho dù mạnh mẽ đến đâu cũng vô dụng. Đúng rồi, nghe nói bên bạn hôm nay còn dừng điện trong ngày. Thật kinh khủng. Tổng Giám đốc Chu, tôi đã nói từ lâu rồi, họ sẽ đập vỡ tấm pin mặt trời của bạn. Nhưng tại sao bạn vẫn không làm bất kỳ biện pháp bảo vệ nào? Đập thành như thế này thật sự khiến người ta đau lòng. Những người đó thật sự quá tệ. Sớm biết tại sao hôm nay, tôi khuyên bạn nên quay đầu vào bờ. Lãng tử quay đầu, nhanh chóng lấy đồ dùng trong nhà ra chia cho mọi người. Xin mọi người tha thứ. Nếu không, phía sau không chỉ là đập vỡ tấm pin mặt trời của bạn. Đơn giản như thế thôi đâu. Nhìn trong nhóm cũng rất náo nhiệt, mọi người đều rất mong chờ người họ Chu có thể nói mấy câu gì trong nhóm. Ví dụ như tình cảm, suy nghĩ hiện tại. Tôi chỉ cười thôi. Chuyện lớn cỡ nào, không phải chỉ là tấm pin mặt trời thôi sao? Cái cũ không đi, cái mới bằng cánh tay robot là được rồi. Có bản lĩnh lại đến đập. Mấy người ngu ngốc vẫn là kẻ ngu ngốc. Mọi người thấy người họ Chu trả lời vào những bức ảnh đó. Mọi người không ngửi chửi anh ta. Nhưng những người này không tin, thế là lại chạy đến biệt thự của tôi. Các tấm pin mặt trời đã được lắp đặt lại. Vừa rồi bọn họ đều náo loạn vội trong cơn giận dữ của mọi người. Tìm kiếm đá và gạch ở khắp mọi nơi. Tất cả đều ném vào nhà họ Chu, lên mái nhà. Nhưng lúc này, một cái máy phóng từ từ chạy ra. Máy ném đá này, tôi dùng dây đeo càn khôn mang đến từ thế giới tu tiên. Mọi người lập tức nhận ra điều không tốt, đều muốn chạy trốn, nhưng đã quá muộn. Khối 11 măng đá, nước tiểu ngựa, bay về phía mọi người. Sau khi đám người đó bị ném trúng, đá 11 măng, nhanh, giống như mưa khiến bão, tất cả mọi người đều dính đòn. Ngay lập tức, hơn 30 đầu người mở một đội, đi qua đi lại hét lên liên tục. Toàn bộ mọi người như chó nhà có tang, chạy trốn về nhà Trương Đại Bưu. Nhìn thấy cảnh tượng thảm khốc như vậy, không đành lòng, tôi vừa vặn lại nói trong nhóm, một nhóm ngu ngốc. Cộng đồng trong nhóm lập tức yên tĩnh lại, cũng không ai hô hoán nữa, cũng không ai phát biểu đốt pháo ăn mừng. Lúc này nhà Trương Đại Bưu toàn là kẻ bị thương, mà nó không nói đạo lý. Các anh em chúng ta chuẩn bị lên trận. Thằng khốn đó thế mà dùng máy ném đá. Sau nửa đêm, toàn bộ khu phố trở nên yên tĩnh. Tôi đã lấy ra rất nhiều bùa đại bàng ra ngoài điều tra. Sau trận chiến vừa rồi, mọi người nghỉ ngơi rồi. Chán thật, chưa chơi đủ vui đâu. Có phải lần này tôi đánh quá mạnh không? Làm họ sợ rồi. Xem ra lần sau ra tay nhẹ hơn một chút. Nếu không sẽ không còn ai chơi với tôi nữa. Ngày thứ tư của ngày tận thế, trong cộng đồng vô cùng náo nhiệt. Khu phố phía trước, người dân đang trông chờ thời tiết này. Sau 3 ngày có thể trở nên mát mẻ. Vì vậy, bất kể điều kiện khó khăn, họ đều rất kiên nhẫn. Tối nay tổ chức một đội đi tìm thức ăn, thuốc men và các loại vật tư. Mời tình nguyện viên đăng ký, những người tham gia đi tìm thức ăn, thuốc men và vật tư cho cư dân. Tất cả đều có thể được ưu tiên phân phối. Có rất nhiều người đăng ký, sau tất cả những người ra ngoài tìm kiếm, không ra ngoài tìm thức ăn, sẽ bị đói bụng, khiến họ không thể không đi. Đến chiều Giang Ái gọi đến. Trong nhóm nhỏ, ban đầu chúng ta đang nói về việc ra ngoài tìm kiếm vật tư, nhưng rồi bằng cách nào đó, lại thảo luận về ông chủ Chu.
Họ đã thay đổi kế hoạch. Tối nay không ra ngoài tìm đồ tiếp tế nữa, mà là tiếp tục tấn công biệt thự của nhà bạn. Sau đó Giang Ái gửi cho tôi ảnh chụp màn hình trò chuyện trong cộng đồng. Sau khi xem ảnh chụp màn hình, tôi đã sớm hiểu Trương Đại Bưu tối nay họ định làm gì rồi. Hóa ra là Trương Đại Bưu, Phan Long và những người không biết lấy đâu ra một chiếc xe tải hạng nặng. Họ sẽ lắp đặt đá nặng lên đầu của xe tải, đâm thẳng vào tường biệt thự của tôi và họ có thể xông vào nhà tôi, cướp vật tư của nhà tôi đi. Tôi phải nói rằng những người này đã trở nên thông minh hơn. Nếu đổi thành tường ngoài biệt thự thông thường, căn bản không thể chịu được tác động của loại xe này. Sau khi sửa đổi, bức tường chắc chắn sẽ bị phá vỡ. Nhưng thật đáng tiếc, biệt thự của tôi được bảo vệ bởi bùa chống chấn động. Sau đó, tôi từ không gian lấy ra mấy cái bùa mắt đại bàng đặt lên bầu trời. Bây giờ, tôi đã biết mọi tình huống trong khu phố. Cho đến 2 giờ rưỡi sáng, Trương Đại Bưu và những người khác tụ tập cách biệt thự hơn 300 mét. 30 Trương Đại Bưu và những người khác lái xe tải cách biệt thự của tôi hơn 300 mét. Và bùa mắt đại bàng của tôi ở ngay trên đầu mọi người. Tôi bước ra khỏi cửa, sau khi quan sát không có ai xung quanh. Từ không gian, lấy ra một chiếc xe tải lớn vận chuyển hàng hóa. Đây là một chiếc xe tải cỡ lớn nặng 40 tấn. Bất kể đầu xe hay thân xe, tất cả đều cao hơn một vòng so với xe tải thông thường. Sau đó tôi đặt thêm một tấm bùa tăng trọng lượng lên xe. Một khoảnh khắc, động cơ của chiếc xe tải lớn phát ra tiếng động cơ như một cơn giận dữ và nhanh chóng tăng tốc độ, mạnh mẽ hướng về phía mọi người chỗ Trương Đại Bưu. Trong bóng tối như một con quái vật điên cuồng. Chờ Trương Đại Bưu và những người khác phản ứng lại, xe tải lớn đã chạy tới trước mặt bọn họ rồi. Mọi người thấy vậy, chạy trốn khắp nơi, nhưng nhiều người đã ngã xuống bởi vì xe tải quá lớn, trực tiếp đâm bay chiếc xe tải của Trương Đại Bưu và những người ngã xuống đất. Tất cả đều bị xe tải ép thành bánh thịt. Hiện trường vô cùng thảm khốc, quỷ khóc sói gào như địa ngục trần gian. Trương Đại Bưu và Phan Long chạy tương đối nhanh và may mắn thoát chết. Tôi tuyên bố hành động tối nay bị hủy bỏ. Mọi người về nhà, sau đó tính sau. Tôi đi về trước, rồi bỏ chạy. Sau khi mọi người đi hết, tôi vui mừng đến hiện trường vụ tai nạn. Sau đó lấy điện thoại ra chụp lại cảnh tượng bi thảm này, tiện tay gửi đến nhóm cộng đồng. Những người trong nhóm nhìn thấy ảnh xong lập tức nổ tung. Những người thân bị ép thành bánh thịt. Mọi người khóc lóc. Tất cả các loại chửi bới và nhục mạ tôi. Chỉ có thể lái xe đâm vào nhà tôi. Tôi không được phép lái xe đâm vào xe của bạn sao? Ha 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 ha. Một trong những phụ nữ trung niên mắng tôi đặc biệt dữ dội. Cô ta tên là Giang Á Lan. Bởi vì nhà không còn thức ăn, chồng cô ta là một phần của chiến dịch xe tải tối nay. Khi ra ngoài, chồng cô ta nói tối nay chắc chắn sẽ lấy được thức ăn từ nhà tôi về. Nhưng cô ta không đợi được tin tốt, chờ đợi lại là cái chết của chồng cô ta. Chửi mắng. Giang Á Lan bỗng nhiên nhớ ra con trai mình và con gái tôi là bạn học. Vì vậy, tìm thấy ảnh của Linh Linh từ lớp mẫu giáo. Sau đó gửi đến nhóm cộng đồng để tập trung chửi bới. Linh Linh, mày chết chắc rồi, mày sẽ không bao giờ nhìn thấy mặt trời vào ngày mai. Sau đó tôi lấy ra một con gà quay từ không gian, nhắn tin chụp ảnh gửi vào nhóm. Trong vòng 2 phút rưỡi, ai mắng người phụ nữ này hung dữ nhất, khó nghe nhất, nhục mạ nhiều nhất thì con gà này thuộc về người đó. Báo địa chỉ xong, máy bay không người lái sẽ được giao đến nhà trong vòng 3 phút. Mọi người đừng tin hắn ta, hắn nói rồi đó, hắn chỉ muốn chúng ta đấu đá nhau. Mày nghĩ mọi người sẽ ngu ngốc à? Một con gà vì mắng tôi, thật là kỳ quái. Nhưng chuyện vả mặt đã xảy ra. Giang Á Lan cái đồ chết dẫm, còn mà người chết mắng tiệt. Giang Á Lan tên là Chu Tường. Quên Giang Á Lan, Chu Tường trong cuộc sống là kẻ nghèo hèn, nhưng trên mạng lại vô cùng khác. Giang Á Lan, đừng trách tôi, bây giờ cả nhà tôi đói quá. Tôi chỉ nghĩ đến gà quay trước, cùng lắm thì sau này sẽ xin lỗi cô. Phải nói, Chu Tường chửi người trong nhóm vẫn rất ok. Chửi người ta, hoàn toàn không cho người khác cơ hội tham gia cạnh tranh. Gà quay là của anh, báo địa chỉ của bạn, giao hàng bằng máy bay không người lái đến nhà bạn trong vòng 3 phút. Sau khi nhận được gà nướng, gửi ảnh của bạn và gà quay vào nhóm. Tôi còn có nhiệm vụ tiếp theo cho bạn. Nói xong tôi gửi gà quay đến. 2 phút rưỡi nữa, đồ ngốc, chỉ chờ bị lừa thôi. Vật tư thiếu hụt quá, làm sao hắn ta có thể cho anh thức ăn? Gà quay đã được gửi đến cửa nhà bạn rồi. Tự mở cửa đi. Sau khi nhìn thấy tin nhắn của tôi, Chu Tường lập tức đi đến cửa. Vừa mở cửa là nhìn thấy một con gà quay trên mặt đất. Trong khi mọi người đang chờ xem trò đùa của Chu Tường ở trong nhóm gửi một video. Trong video, anh ấy ôm gà quay và cười đến tận mang tai. Không ngờ là thật, ông chủ Chu. Cảm ơn ông chủ Chu của thực là Bồ Tát Quan Âm của tôi. Mọi người trong nhóm nhìn thấy video này lập tức đều chết lặng. Không phải chỉ là mắng vài người sao? Lúc đó tôi thực sự nên thử nó. Gà quay béo và đẹp như vậy, cứ như vậy dễ dàng bị Chu Tường lấy. Hối hận quá. Nhiệm vụ tiếp theo của bạn là quay thêm một video nữa. Xin lỗi vì những gì đã mắng tôi lúc trước. Sau đó tự tát 10 cái tát vào mặt, học 10 tiếng chó sủa và hứa sau này sẽ là chú chó trung thành của tôi. 5 túi mì ăn liền này sẽ là của bạn rồi. Mỗi ngày cố gắng làm một con chó tốt. Tôi sẽ cho mỗi ngày. Tôi gửi thức ăn cho chó để bạn không chết đói. Thật là xúc phạm. Chu Tường, cậu phải có chút chí khí. Đừng cho ăn một miếng, ngay cả da mặt cũng không cần nữa. Tôi sẽ quay video ngay. Ông chủ Chu, tôi sẽ là con chó trung thành nhất của ông. Sau khi gửi xong video, tôi cũng giữ lời hứa, gửi mì gói qua. Chu Tường lấy được mì ăn liền, vui mừng lại học thêm mấy tiếng chó sủa. Mà bên kia Tường Á Lan nhìn thấy cảnh này, đối với Chu Tường liền mắng vài câu. Phải nói, Chu Tường mắng người ta thật là cao thủ hạng nhất.
Tưởng Á Lan mắng một câu, anh ta trả lời 3 câu. Ngay khi hai người mắng nhau, tôi gửi thêm một bức ảnh nữa vào nhóm. Đây là 10 cân thịt bò ngon nhất. Nhiệm vụ này là lột xác Tưởng Á Lan, sau đó quay toàn bộ video gửi đến nhóm. Có thể hoàn thành nhiệm vụ, còn có thể thưởng thêm tư cách làm chó của tôi. Lần này Giang Á Lam hoàn toàn ngốc rồi. Trong những ngày tận thế, mọi người sẽ liều mạng vì một miếng bánh mì, chưa kể 10 cân thịt bò hảo hạng. Đừng làm loạn nữa. Bây giờ vẫn là xã hội pháp trị, đừng để bị người họ Chu lừa. Lãnh đạo Trương nói đúng, các người đừng làm loạn nữa. Giết người tất nhiên phải chịu trách nhiệm pháp lý. Nhiệm vụ này tôi nhận rồi. Điều gây sốc cho mọi người là Phan Long có thù với tôi lại nhận nhiệm vụ. Phan Long nhận nhiệm vụ và Giang Á Lan cũng bắt đầu sợ hãi. Nếu là người khác nói muốn cô ta có lẽ còn chưa sợ như vậy, nhưng Phan Long thì khác. Phương pháp của Phan Long rất độc ác. Trong khu phố Hạnh Phúc là rất nổi tiếng. Anh Phan, tôi là chị Tưởng Á Lan đây, tôi còn mời anh ăn cơm. Anh sẽ không nhớ tôi chứ? Phan Long, tương thân tương ái, mọi người phải nhất trí đối địch. Đừng làm loạn, Tưởng Á Lan không giết cô cũng được. Nhưng cô có thể cho tôi 10 cân thịt bò không? Anh Phan Long, tủ lạnh nhà tôi đã trống rỗng từ lâu rồi, không còn gì để ăn nữa. Làm sao có thể có 10 cân thịt bò? Bởi vì cả nhà đói bụng, chồng tôi mới tham gia đoàn xe của các bạn, sau đó chết thảm. Bạn đừng tin lời người họ Chu đó. Hắn nói dối đấy, hắn căn bản không nỡ bỏ ra 10 cân thịt bò cho anh đâu. Tôi còn mấy trăm cân thịt bò. Nhiệm vụ thưởng không giới hạn ai hoàn thành. Ai giết được Tưởng Á Lan sẽ được 10 cân thịt bò này. Sau này mỗi ngày đều có thể nhận được thức ăn cho chó. Vì để mọi người tin tưởng, tôi chụp thêm một bức ảnh của tủ đông lớn nữa, gửi đến nhóm. Tủ đông đầy thịt bò. Ông chủ Chu, tôi có thể tìm người khác hợp tác làm nhiệm vụ này không? Chu Tường, bây giờ anh là chó của tôi, cho nên anh phải gọi tôi là chủ nhân. Xin lỗi chủ nhân, tôi có thể tìm người hợp tác làm nhiệm vụ này không? Có thể, các bạn tự thỏa thuận phương án phân phối là được. Chu Tường, anh không phải là người. Vì chút đồ ăn, ngay cả mặt cũng không cần nữa. Trên đời này sao có người vô liêm sỉ như vậy? Tôi không phải người, tôi là chó. Một con chó tốt của chủ nhân. Thể diện có hữu dụng không? Thể diện có thể ăn được không? Chết sớm còn hơn sống lay lát. Cuộc sống không quan trọng hơn thể diện. Có ai muốn hợp tác với tôi không? Giết cô ta thì còn có thịt bò. Tôi đảm bảo chủ nhân nhất định sẽ thực hiện. Mày muốn chết phải không? Nhiệm vụ này ông đây lấy rồi, đang chuẩn bị đi ra ngoài. Ai dám cướp ông đây giết kẻ đó. Không phải tôi sợ anh Long không nhận sao? Nếu anh Long nhận rồi, tất nhiên tôi không dám can thiệp. Hai người này sẽ làm thật. Tưởng Á Lan hoàn toàn sợ hãi, vội vàng cầu xin tôi tha thứ. Ông chủ Chu, tôi xin lỗi, tôi sai rồi. Tôi không nên mắng anh, càng không nên mắng Linh Linh. Xin hãy tha cho tôi, chồng tôi chết rồi. Xin ngài đại nhân đại lượng, tội nghiệp chúng tôi mồ côi góa phụ. Được chưa? Tôi đã quỳ xuống dập đầu nhận lỗi với ông. Chồng cô kết bè muốn đâm nhà tôi. Khi giết gia đình tôi, cô có bao giờ nghĩ đến việc nhà tôi đáng thương không?